Chào mừng các bạn đã đến với kết hợp From East to West Part 1 là kết hợp của Spyro and A New World. Để setup thì chúng ta sẽ setup phần A New World trước. Vẫn như cái sắp xếp đó, chỉ khác là chúng ta sẽ dùng là A1, B1, E2 và C2 tạo thành một cái map lớn. Trên này vẫn là những thẻ Victory Point, PP và cây trồng thẻ PP thì ở thế ngửa như thế này. Đầu tiên thì chúng ta sẽ phải loại bỏ đi các cái thẻ có sao đen từ thẻ VP. Sau đó thì nếu các bạn chơi 2 người thì chúng ta sẽ dùng những cái thẻ trống thôi, và chúng ta sẽ bỏ đi những cái thẻ là 3 cộng và thẻ là bằng 4. Còn nếu như các bạn chơi 3 người thì các bạn sẽ giữ lại thẻ 3 cộng và bỏ thẻ bằng 4 đi. 4 người thì dùng hết. Những cái mảnh bonus này chúng ta sẽ bỏ đi những cái mà có số 3 La Mã. Và đây là phần part 1. Tất nhiên là chúng ta sẽ giữ lại những mảnh có số 1 La Mã rồi. Sau đấy chúng ta sẽ trộn đều lên và chia đều ở những cái khu mà đây ghi. Đây là 4 này. Phần thừa này chúng ta sẽ cho hộp. Chúng ta có 10 mảnh Exploration. Nếu game từ 2 đến 3 người chúng ta sẽ để 2 mảnh ngẫu nhiên vào đây và để 8 mảnh ở ngoài. Còn nếu mà chơi 4 người thì chúng ta sẽ để luôn 10 mảnh ở ngoài. Lấy cho mỗi người chơi một cái bàn chơi, và ai có biểu tượng 4 lá như thế này sẽ là người đi đầu. Chúng ta sẽ sử dụng mặt A thôi nhé. Mỗi người chơi thì sẽ có 12 nhân công và chúng ta sẽ được dùng 6 người còn lại thì sẽ giống như EA, trả tiền hay là làm cái gì đấy thì được mở ra. Trong này chúng ta vẫn sắp xếp là 4 loại tài nguyên: vàng, đỏ, xanh và nâu. Người chơi đầu tiên thì chúng ta sẽ khởi đầu với lại 3 cái hàng hóa màu vàng mình đã để sẵn ở bàn rồi. Người chơi thứ hai và thứ ba thì là 4. Người chơi thứ tư thì sẽ là 1 đỏ và 3 vàng. Và chúng ta sẽ sắp xếp Spyro, chính là cái hàng dưới cùng này, 4 thẻ tương ứng với 4 vị trí ở đây, và chồng thẻ ở bên cạnh. Ở lượt của một người chơi thì họ sẽ làm một trong các hành động sau. Đầu tiên là làm việc work. Bạn sẽ đặt những cái quân nhân công của mình vào cái vị trí ở trên bản đồ này, với điều kiện là ở đấy không được có quân của bạn và ở đấy không được có những cái mảnh exploration. Thật may nếu như các bạn chơi 4 người thì sẽ không có mảnh nào mà các bạn đặt thôi. Nếu bạn đặt ở một khu đang có sẵn quân của người chơi khác thì bạn sẽ phải đặt nhiều hơn quân của người chơi đó một, để đẩy toàn bộ những cái quân của người chơi đấy về lại cái bạn chơi của họ, và mình sẽ được thực hiện chức năng của cái khu vực này. Các chức năng này thì đều dễ rồi đúng không? Ở chức năng của những cái phần pháo đài bên trên này thì chúng ta sẽ được làm một trong hai hoặc làm cả hai nếu bạn muốn. Tức là bạn sẽ được quyền trả những cái đồ yêu cầu để lấy cái thẻ VP về, đồng thời lấy luôn cái bonus này về. Khi mà một cái thẻ được lấy về thì chúng ta sẽ di chuyển từ phải qua và lấp cái thẻ mới vào chỗ trống nhé. Tương tự với những cái thẻ của Spyro thì cũng vậy. Chúng ta sẽ bắt đầu từ bên trái. Chỗ nào trống thì chúng ta sẽ đẩy lên và lấy từ cái chồng thẻ này để vào vị trí xa nhất của trống. Ở đây thì cũng có một vài cái vùng mới, đấy chính là E và C2 đúng không? Chúng ta sẽ có những cái chức năng như sau. Thứ nhất là ở đây chúng ta sẽ được quyền là lấy một cái màu vàng này, đồng thời đổi 2 thẻ mà bạn đang sở hữu, lấy 2 thẻ bất kỳ ở đây. Tí nữa mình sẽ nói tại sao bạn lại sở hữu được thẻ. Cái thứ hai ở đây đấy là thực hiện chức năng của thẻ hoặc là lấy thẻ này về. Và cái thứ ba là thay thế toàn bộ 4 thẻ này và bạn chơi ngay một lần mới. Khi mà bạn lấy một cái thẻ này về thì bạn sẽ để ở bên cái bàn chơi của bạn, ở phía dưới cũng được, làm sao cho bạn dễ nhìn nhất và tiện cho mọi người. Và các thẻ tiếp theo các bạn lấy về sẽ phải để ở phía sau bên phải của cái thẻ trước đó, không được để đằng trước, không được để bên dưới như nào. Nói chung là phải để theo một cái hướng từ trái qua phải. Và những thẻ này sẽ tạo thành một cái private jet route của bạn, tức là một cái đường giao thương bí mật. Sau khi bạn thực hiện chức năng của một thẻ merchant tại khu vực của nó thì bạn sẽ lấy về và để bên cạnh cái khu vực chơi của bạn, úp xuống tạo thành chồng thẻ bỏ. Phần private jet route của bạn sẽ có tối đa là 5 thẻ, và khi mà bạn lấy một thẻ mới về thì bạn sẽ phải đổi cái thẻ đó cho một cái thẻ bất kỳ ở trong cái đường mà bạn đang có sẵn, và cái thẻ mà các bạn bỏ đi sẽ để vào cái chồng thẻ ở bên phải của bàn chơi của bạn, gọi là chồng thẻ bỏ. Chúng ta cùng đến với hành động thứ hai là hành động route. Thì tại hành động này, người chơi sẽ phải chọn một trong những cái thẻ ở trong cái private jet route của bạn, và cái thẻ đấy không được có một cái nhân công nào bên trên. Để có thể thực hiện được chức năng của cái thẻ đó thì bạn phải lấy một cái số lượng nhân công bằng với 1 nhân công cộng với mỗi nhân công ở những cái vị trí thẻ merchant bị trống ở phía bên trái. Tức là nếu bạn chọn cái thẻ ngoài cùng này thì bạn chỉ tốn 1 nhân công thôi. Còn nếu mà bạn chọn cái thẻ bên trong này thì bạn sẽ tốn đến 2 nhân công. Và nếu cái thẻ này mà có nhân công rồi, khi bạn chọn thẻ bên cạnh nó thì các bạn sẽ có là 1 nhân công phải tốn, đúng không? Sau khi mà các bạn đã đặt nhân công xong rồi thì các bạn sẽ thực hiện chức năng của cái thẻ đó.
Và hành động cuối cùng là hành động nghỉ, tức là bạn thu thập toàn bộ những nhân công ở trên bàn chơi cũng như là ở trong khu vực private chat root của bạn để về khu vực bàn chơi. Trò chơi kết thúc khi một người chơi kiếm được thẻ điểm thứ 8. Khi đó game sẽ kết thúc ngay lập tức. Người chơi sẽ tính điểm bằng cách là cộng điểm từ các thẻ điểm này, cộng điểm từ các bonus này, cộng điểm từ các exploration này, và điểm từ những cái hàng hóa không phải màu vàng ở trên bàn chơi của mình. Người chơi nào nhiều điểm nhất sẽ là người chiến thắng. Còn nếu mà trường hợp hóa ấy, thì ai là người kết thúc lượt cuối cùng sẽ là người chiến thắng. Và đó là toàn bộ cái chơi của kết hợp From East to West Part 1 Spyro kết hợp với A New World. Nếu có thắc mắc gì vui lòng comment bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.